Bạn có thể trả hết nợ nhanh hơn mình nghĩ, ngay cả khi bạn không có sẵn nhiều tiền. Vậy, bạn sẽ làm điều đó bằng cách nào? Sau đây, tôi sẽ tiết lộ cho bạn 4 tư duy thông thái trả nợ cần phải biết. 1. Tại sao phải trả nợ? Một câu hỏi nghe có vẻ hơi kỳ cục kẹo phải không quý vị? Ông bà ta có câu, có vay thì có trả. Trả nợ là để đảm bảo cái uy tín nhân phẩm của bản thân, khẳng định giá trị tác phong cốt cách của con người. Đừng để cái khoản nợ rẻ mạt mà biến cái nhân phẩm vô giá thành vô giá trị. Bởi vì một lần bất tích, vạn sự bất tinh. Nếu bạn không trả cho những người đã tin tưởng cho mình vay mượn, thì xem như chính bạn đã chặt đứt con đường lui, quăng mất cơ hội để nhận được chiếc phao cứu sinh khi rơi vào tình huống khẩn cấp sau này. Ai sẽ dám giơ tay ra cứu cái người vong ân bội nghĩa? Hãy đặt vị thế của mình vào vai của người cho vay mượn để mà hiểu rõ tình cảnh. Chính vì thế, nếu người cho bạn vay mượn là người thân cận, thì ngoài việc trả đủ tiền, còn phải nhớ đến việc đền đáp ân tình. Tiền không phân biệt tốt hay xấu. Ngược lại, cách người ta dùng tiền mới khiến nó trở thành tốt hay xấu. Thông qua tiền, bạn có thể nhìn rõ nhân phẩm của một người, phân rõ đâu là chân tình, đâu là giả ý, mới có thể đồng hành với nhau được lâu dài. Mà muốn tồn tại mối quan hệ vĩnh cửu, tốt nhất nên nhắc đến tiền một cách rõ ràng. 2. Phương pháp trả nợ thông minh Snowball. Đây là một phương án trả nợ khoa học mang tính ứng dụng cao, giúp bạn nhanh chóng trả được những khoản nợ lớn tưởng chừng như là không bao giờ trả nổi. Một phương pháp khá hay, được phát triển bởi Dave Ramsey, một tác giả chuyên viết về tài chính cá nhân. Nguyên lý hoạt động của giải pháp này lấy ý tưởng từ những quả cầu tuyết khi lăn từ trên cao xuống, với hình dáng ban đầu rất là nhỏ. Thế nhưng khi càng xuống dốc, chúng càng cuộn lại thành một quả cầu to. Hãy xem quả cầu tuyết ấy như một cái khối tiền nợ mà bạn cần phải trả. Ở giai đoạn ban đầu, khi bạn chưa có khả năng, thì hãy trả những khoản nợ nhỏ trước. Tức là bạn phải nỗ lực làm sao để trả khoản nợ nhỏ nhất. Khi khoản nợ nhỏ nhất đã được trả xong, bạn tiếp tục giải quyết những khoản nợ nhỏ nhất tiếp theo. Dần dần những khoản nợ nhỏ này được trả xong, thì tổng số tiền nợ của bạn cũng bắt đầu giảm dần. Phương pháp này phần nào giống với câu tục ngữ của dân gian, đó là tích tiểu thành đại. Bạn có thể áp dụng triệt để hơn cái phương pháp hiệu ứng quả cầu tuyết này khi giải quyết các khoản nợ nhỏ, đó là trả góp. Việc áp dụng phương pháp Snowball để trả nợ giúp bạn có thể lên được kế hoạch tài chính một cách kỹ lưỡng, từ đó chuẩn bị cho bạn một cái tâm lý tốt nhất để có thể trả nợ một cách dễ dàng và thoải mái. Quan trọng, nó giúp bạn giải tỏa được cái vấn đề là áp lực tâm lý. Mình yên tâm học tập và làm việc, tìm kiếm được những cái cơ hội tốt kinh khủng khiếp để gia tăng thu nhập. Sau đó, khi tiềm lực tài chính của bạn càng cao, thì hãy tập trung trả nhiều khoản nợ lớn hơn. Trường hợp tư duy ngược lại, vận dụng cái phương pháp Snowball này để phân tích rõ ràng tại sao ta lại có một khoản nợ quá lớn đến nỗi cảm thấy là không thể thoát ra được. Chính là vì ban đầu bạn đã vay mượn những số tiền rất nhỏ nhưng không hoàn trả, sau đó lại tiếp tục vay mượn với những khoản lớn dần, hoặc bạn đã vay mượn các công ty tài chính, các tổ chức tín dụng đen, để rồi lơ là quên đi mất cái khoản lãi suất tăng dần đều theo hiệu ứng quả cầu tuyết. 3. Các bước trả nợ theo phương pháp Snowball. Bước 1. Liệt kê các khoản nợ từ nhỏ nhất đến khoản lớn nhất. Bước đầu tiên,
Bạn dành thời gian để thống kê những khoản nợ hiện tại theo trình tự từ khoản nợ nhỏ nhất đến cái lớn nhất, đồng thời dự trù xem số tiền sẽ phải trả tối thiểu cho từng khoản nợ là bao nhiêu. Bước 2. Trả các khoản nợ lớn ở mức tối thiểu. Khoản nợ mà nhỏ nhất thì hãy trả càng nhiều càng tốt. Có nghĩa là đối với những khoản nhỏ nhất, hãy trả càng nhiều càng tốt, hoặc có thể trả dứt điểm luôn một lần. Thanh toán ở mức tối thiểu các khoản nợ khác lớn hơn. Khi nào khoản nợ nhỏ nhất này giảm đi càng nhiều, trong khi các khoản nợ lớn cũng đã giảm đi một khoản tương đối, bạn sẽ lại càng đẩy nhanh được tiến độ trả nợ hơn. Một điều quan trọng cần lưu ý là hãy ưu tiên trả cho những khoản nợ có lãi suất cao trên 8%. 4. Nguồn tiền để trả nên bắt đầu lấy từ đâu? Khi bạn bè hay là đồng nghiệp của bạn mời một bữa ăn, thời điểm đó họ đã cho bạn số tiền này. Đây là một trong những khoản tiền mà bạn dự định chi tiêu nhưng cuối cùng lại không làm, hoặc là khoản tiền mà bạn nhận được nằm ngoài dự tính. Vậy bạn hãy dành những khoản tiền không bị mất này để tích góp trả nợ. Dưới đây là 2 bí kíp nhỏ mà có vỏ giúp bạn trả nợ xong sớm hơn. Bí kíp 1. Dùng tiền bạn định tiêu dùng nhưng không tiêu dùng mà để trả nợ. Ví dụ, bạn dự định mua một món hàng trị giá 1 triệu đồng. Tuy nhiên, khi đến cửa hàng hoặc là kiểm tra trên trang web, bạn lại thấy sản phẩm đó được giảm giá một nửa. Như vậy là bạn sẽ còn dư ra 500.000 sau khi mua sản phẩm. Thay vì là mình sẽ mua thêm một món đồ nào khác, bạn nên dùng 500.000 đó tiết kiệm lại để trả nợ. Hay là khi đi ra ngoài ăn uống với một người bạn, đồng nghiệp hay là họ hàng, cuối bữa ăn họ dành trả tiền và bạn không phải tiêu dùng như dự tính. Hãy nói vui với tư duy tích cực, thời điểm đó họ đã cho bạn số tiền trên. Đây cũng là khoản mà bạn nên dùng để trả nợ. Trường hợp nếu bạn không nợ nần, hãy cho số tiền đó vào tài khoản tiết kiệm. Tất nhiên sẽ đến lúc bạn nên trả tiền cho bữa ăn tiếp theo của mình và người bạn đó. Trên thực tế, chiến lược này nghe có vẻ là không tạo ra nhiều tiền và không quá thường xuyên, nhưng tích tiểu thành đại. Qua một thời gian dài, số tiền bạn tích lũy được cũng sẽ khá đáng kể. Đặc biệt, bạn nên săn khuyến mãi với những mặt hàng thiết yếu. Bạn có thể mua các sản phẩm này khi được giảm giá sâu với số lượng lớn. Tuy nhiên, nên chú ý đến hạn sử dụng của chúng nha. Ngoài ra, bạn cũng có thể để tiền lẻ ít dùng đến vào một cái chiếc hộp ở trong nhà, có thể là ở trên tủ lạnh. Nhiều người có thói quen vứt tiền lẻ lung tung, thậm chí là đánh rơi mà không có bận tâm. Với cách này, bạn sẽ tiết kiệm được một số tiền, dù nhỏ nhưng đủ để trang trải phần nào cái khoản nợ. Bí kíp 2. Dùng tiền mà bạn không nghĩ là mình sẽ nhận được để trả nợ. Ví dụ, bạn có thể là được công ty thưởng tiền theo dự án, được tăng lương đột xuất, hoặc nhận tiền nhân dịp sinh nhật, hay là hoàn thuế thu nhập cá nhân vào cuối năm. Đây là những khoản nằm ngoài công việc bình thường. Không giống cái khoản tiền ở bí kíp 1, số tiền ở bí kíp 2 này có thể lớn hơn nhiều. Chúng ta thường dễ quên những khoản nợ nhỏ nhặt vài trăm nghìn. Nếu nợ thẻ tín dụng, bạn hãy tải ứng dụng của ngân hàng để thanh toán nợ dễ dàng khi có khoản tiền dự định tiêu dùng nhưng không cần dùng đến. Những người đang mắc nợ cần chủ động trích một khoản cố định trong thu nhập hàng tháng để thanh toán. Bởi vì thuận theo công thức, hành vi tạo thói quen, sinh ra tính cách dẫn đến kết quả số phận. Phần chia sẻ của tôi đến đây là hết. Nếu quý vị thấy hay, hãy like và chia sẻ gieo hạt cho nhiều người được biết. Quan trọng, nhớ đăng ký kênh
và bấm chuông thông báo để nhận thêm những kiến thức giá trị tiếp theo. Và hãy cho tôi biết giải pháp của bạn là gì. Nên nhớ biết quý trọng những người không ngần ngại cho bạn mượn tiền. Ngược lại, những người mà mượn xong rồi lại trở mặt cũng nên tránh xa vạn dặm. Có một câu nói rất hay: mặc dù tiền không phải tất cả, nhưng không có tiền, ngàn vạn điều không thể làm được. Xin cảm ơn tất cả quý vị.